xin kính chào ông bà, cô chú, anh chị em và các bạn trở lại kênh của Ngọc. Chúc cả nhà ngày mới sức khỏe, bình an và hạnh phúc, luôn gặp nhiều may mắn và thành công trong cuộc sống. Thì cả nhà ơi, hôm nay Ngọc ăn một món đó là bún mắm. Thì bây giờ Ngọc chuẩn bị cái mẹt này là bún mắm đây. Thì bây giờ Ngọc mời cả nhà ăn với Ngọc món này nha, rất là ngon đây. Tiên tiên, bây giờ mình sẽ ăn nha cả nhà. Mình sẽ trộn lên nha. Đó. Rất là ngon luôn nè. Wow. Đâu không ăn thèm cả nhà ơi, rất là ngon. Trời ơi, rồi bây giờ húp miếng nước coi. Quá ngon luôn. Đây là Ngọc tự làm đó cả nhà ơi. Rồi Ngọc mời cả nhà nha. Ngon. Rồi ngon. Em mời cả nhà ăn miếng cá. Hết chảy còn bà bảy luôn. Không có bắp chuối cho nên em thay thế bắp cải.
Mời cả nhà. Vớt bún ra ăn chứ để nó nở hết cả nhà ơi. Nó nở đầy cái tô này ăn tới chiều chưa xong. Ngon xỉu. Quá sáng ngon luôn cả nhà ơi. Trở về An Giang ăn bún mắm. Ngon hết thể còn mà 7 luôn. Bye bye, hẹn gặp ở video tiếp theo.